xe ben bị lúng rồi nha các bạn. Giờ mình đang bò xe vô mình cứu nó nè. Giờ để mình lại đàn xe mình coi coi nó làm sao rồi mình mới vô được. Rồi để bên mình lại xe. Mắc lại. Tài xế dữ. Thank you.
đặt ở ngoài. Dạ. Đã xe chạy không được mà đẩy hoài. Đủ mẹ mà ăn ở chung mà đủ má làm giết tôi thấy tông chán. Xe đang đổ đất lại, lập đường lại các bạn.
xe kia giờ ra rồi, giờ xe này vô đổ đất rồi, phá đường lại rồi.